Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm một món ăn sáng rất là nhanh và dinh dưỡng luôn với trứng. Đó là món trứng chiên ốp la với cà rốt nè, cà chua, khoai tây, hành tím và hành lá. Bây giờ mình sẽ cắt những nguyên liệu này ra thành hình hạt lựu hết. Giờ nổi lửa lên, đợi chảo nóng lên rồi mình cho dầu ăn vào, sau đó cho hành tím vào và phi lên cho nó thơm. Mình sẽ cho khoai tây và cà rốt vô xào trước khoảng 2 đến 3 phút ha, rồi sau đó mới cho cà chua vô. Rồi cho cà chua vô và mình sẽ xào khoảng 2 đến 3 phút nữa. Cái mùi rất là thơm luôn các bạn. Mình cho vô trong đây là một chút xíu muối ha, một chút xíu nước tương, một chút xíu dầu hào, rồi một chút xíu tiêu nữa. Xong rồi mình ban ra cho nó đều, rồi đập trứng lên. Chuyển cái này ra trứng giữa cho nó đẹp. Mình cho lên trên trứng một chút xíu muối với một chút xíu tiêu nữa các bạn. Rồi đậy nắp lại và mình sẽ để từ 5 đến 7 phút nữa cho trứng nó chín. Ta-da! Rồi cuối cùng là thêm hành lá nữa, vậy là xong rồi đó các bạn. Đó. Nhìn hấp dẫn ghê không các bạn? Khẩu phần của mình là 2 trứng nha. Còn chồng mình thì 3 trứng. Cho miếng tương ớt với tương cà lên. Rồi xịt thêm miếng nước tương nữa. Mình sẽ ăn cùng với bánh mì. Mời các bạn nha. Ngon quá. Rất là ngon luôn các bạn ơi. Các bạn làm thử món trứng chiên ốp la theo kiểu này ha. Ngon mà làm rất là nhanh nữa. Và mình cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của mình. Bye bye.